Okay. Amazing. Thank you. There we go. Okay, thank you for having me here and for everybody on the call. Welcome, guys. I'm coming live from Maldives. We're here on vacation, and I'm grateful to be here. Spend some time talking about crypto and Bitcoin with you guys tonight. Ok, cảm ơn các anh chị, cảm ơn rất là nhiều và chúng tôi xin được gửi lời chào từ Maldives. Chúng tôi đang đi du lịch ở bên đây và rất là vui khi được gặp các anh chị người Việt Nam ở đây. Chúng ta chia sẻ một vài thông tin về thị trường của đồng tiền kỹ thuật số. Guys, about 6 years ago, I first heard about cryptocurrency, and I did not come from a technical background. Nobody in my family was an investor. Nobody around me was really even involved with stocks or trading or anything like that. So when I heard about Bitcoin, digital currency, it really didn't make a lot of sense, and I was pretty skeptical. Các chị biết mà 6 năm trước thì tôi biết về học viện, và đúng là 6 năm trước là tôi biết về đồng tiền kỹ thuật số, và thời điểm đó tôi cũng phải là cái người mà có cái tiểu sử là người biết về kỹ thuật công nghệ hay là nhà đầu tư, mà tôi cũng chả có quen ai tham gia vào bất kỳ ngành nghề đầu tư nào như là chứng khoán hay những ngành nghề khác. And I wish that I had somebody doing a presentation, doing a call like what we're doing today that could have explained just a few simple things to me, because I would have gotten started learning about crypto, investing in crypto way earlier if I had the proper information and the proper education. Các chị biết không, thời điểm tôi ước gì cũng ai đó đã trong thời gian 6 năm trước đã chia sẻ với tôi một cái gì đó về đồng tiền kỹ thuật số, chia sẻ với tôi chút xíu gì đó về cái việc giao dịch, để tôi biết là để tôi tham gia vào thị trường crypto này nó sớm hơn cái thời gian là 6 năm vừa rồi. Okay, so it's not too late, guys. We're just getting started. I still see a few people getting on the call, but if you want to share this, continue to share it. And we're going to get started to talk about Bitcoin and what makes Bitcoin so special. And then we'll talk a little bit about the rest of the crypto markets. Và thấy rằng một số anh chị em chúng ta vẫn đang tiếp tục vào cái buổi họp này. Chúng ta có thể tiếp tục mời gọi bạn bè mình lên và chia sẻ cái thông tin ngày hôm nay. Chúng ta sẽ nói về một cái chủ đề rất là đặc biệt, đó là chúng ta sẽ nhìn vào cái tổng quan về Bitcoin và Bitcoin sẽ đi về đâu và tại sao cái thông tin này là quan trọng như vậy. Right, so we're going to go to a website called coinmarketcap.com. It's a public website with a lot of information. And I want to just show you guys in the top left corner how many cryptocurrencies there are in the world right now. Các chị biết mà chúng ta lên một website tên là coinmarketcap.com. Đây là một website về của công chúng công cộng, nên nó public tất cả những cái thông tin ở trên đây. Ở trên đây thấy cái thông tin này là cryptos là 15389, có nghĩa là tổng số lượng đồng tiền kỹ thuật số các loại đang có mặt ở trên thị trường và được liệt kê trên danh sách của CoinMarketCap. Okay, so guys, there are almost 16,000 different cryptocurrency coins in the world. Mình có thể nói một cách ngắn gọn là đơn giản là có khoảng gần 16.000 đồng tiền kỹ thuật số đang có mặt trên thế giới này. Okay, and it's a crazy world. It's so easy today for people to get lost or confused when it comes to crypto, because every single day there's a new project, every single day there's a new coin, and people are always sharing. So when I do this training, it is so important because I think crypto can be very overwhelming. Nó luôn là cái thế giới của đồng tiền kỹ thuật số giai đoạn này là một thế giới mà nó phải gọi là nó rất là hỗn loạn. Các anh chị em, rất nhiều thông tin trên đây. Chúng ta có thể thấy rằng là mỗi ngày như vậy lại có thêm một dự án có vẻ hấp dẫn, có vẻ hay được đưa ra ngoài thị trường. Thế thì chúng ta lại nhìn nhận xem là những cái thông tin mà chúng ta có được nó sẽ giúp chúng ta điều gì trong cái việc nhận định cái thị trường này một cách tổng quan. Okay, so really the first thing that you need to know when you get involved in crypto, or you want to get involved in crypto, is why Bitcoin is king, and why Bitcoin is really number one. Khi mà chúng ta tham gia vào thị trường đồng tiền kỹ thuật số này, chúng ta phải hiểu cái cấu trúc thị trường, chúng ta phải hiểu một vài cái lý do và cái nền tảng đầu tiên của nó. Mà cái yếu tố đầu tiên mình cần phải hiểu là tại sao Bitcoin ngày hôm nay vẫn đang giữ vị trí độc tôn, vẫn đang là vua của các loại đồng tiền kỹ thuật số. Okay, so the reason why, and I wrote this out, I did another training, so I already had it here, and it's in English, but
The first thing that's really important to understand about Bitcoin, and this is really for me what makes crypto so special, is two words: supply and demand. Đây là cái thông tin mà tôi đã viết ra trong những buổi huấn luyện trước của tôi và tôi muốn chia sẻ với anh chị em, mặc dù nó bằng tiếng Anh nhưng tôi cũng sẽ có thông dịch để chia sẻ cho anh chị. Thế thì bây giờ này, một cái điều quan trọng nhất để mà Bitcoin có thể có sự tăng trưởng lớn mạnh như vậy chỉ có hai chữ thôi, đó là cung và cầu. Okay, so when the individual who created Bitcoin, when he started the project, he and it's anonymous, right? We don't know who the creator is. He has a secret alias, Satoshi Nakamoto. But when he created Bitcoin, hold on one second. Sorry, Vance. I'll finish the thought. When he created Bitcoin, he did it understanding that it would have a limited supply, and over time the demand would increase. Các chị biết mà cái người mà họ đã phát minh ra cái đồng tiền kỹ thuật số này là một cái người mà ẩn danh, hoàn toàn không có biết tên là ai hết, và có rất nhiều thông tin, và đặc biệt cái thông tin mà nhiều người tin nhất lúc này đó là ông ta có một cái tên đó là Satoshi Nakamoto. Đó là một cái người có vẻ như giống tiếng Nhật, nhưng mà thật ra một vài tin khác thì cho rằng không phải là như vậy. Và khi mà cái người này ổng phát minh ra cái đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin này, ổng đã đặt ra một cái định hướng của nó, đó là nó sẽ giới hạn về số lượng. Tức là đây là một đồng tiền nó giới hạn, nó hữu hạn chứ nó không phải là dạng vô hạn. Okay, so there's only 21 million Bitcoin in the world, and it was created with a limited cap, and there's estimated that 4 or 5 million Bitcoin are gone forever, and that number is growing every day. Và cái thông tin thế này đó là ông tạo ra chỉ có 21 triệu đồng tiền kỹ thuật số, và con số này nó sẽ dừng lại ở mức độ 21 triệu, không có bất kỳ một đồng lẻ nào sẽ được sản sinh ra sau đồng 21 triệu đó. Và đặc biệt nữa là hiện nay trên thế giới đang thống kê có khoảng chừng là 4 đến 5 triệu đồng tiền Bitcoin đang bị mất đi vĩnh viễn, biến mất khỏi thị trường vì nhiều lý do. Và rất nhiều số lượng Bitcoin như vậy ngày hôm nay trong mỗi ngày đều sẽ mất đi vì nhiều lý do khác nhau. Right, and you'll see that there's here max supply 21 million, circulating supply almost 18.9 million. So there's 2.1 million left to be mined. That number has actually shrunk a lot. Và mình thấy luôn là hiện nay tổng số lượng đồng tiền Bitcoin đang phát hành trên thị trường này đã được đào ra và khai thác ra là 18,9 triệu đồng rồi. Tức là nó còn khoảng hơn 2,1 triệu đồng nữa đang chuẩn bị được khai thác và đang được khai thác. Và cái con số này nó đã giảm đi rất nhiều, anh chị không? Còn phải 2,1 triệu đồng thôi. Okay, so if there's 21 million minus, let's say 4 million, and 2.1 million left to be mined, that puts us at about 14.9 million Bitcoin in circulation for the world to have. Bây giờ chúng ta sẽ làm bài toán đơn giản, mình ước tính thế này, mà lấy 21 triệu đồng tiền, tổng số lượng tiền đang sẽ có, chúng ta trừ cho khoảng chừng 4 triệu đồng Bitcoin bị mất đi khỏi thị trường này, và trừ cho 2,1 triệu đồng Bitcoin chưa được khai thác, thì chúng ta còn khoảng là 14,9 triệu đồng Bitcoin đang được giao dịch và đang được sở hữu khắp nơi trên toàn thế giới này. Okay, so the reason why I think this is so powerful to understand is because I did a Google search of how many millionaires are in the world. Vậy chỉ biết là tại sao tôi nói là cái thông tin này nó cực kỳ là mạnh mẽ, cực kỳ là khủng khiếp. Một cái bí quyết nằm trong này nè. Tôi tìm một cái thông tin trên Google, đó là tổng số lượng triệu phú ở trên toàn thế giới này là bao nhiêu người. And the most recent article I could find says that there's 56 million millionaires in the world. Và cái bài báo mà thống kê gần nhất mà tôi được nhìn thấy ở trên thông tin, đó là có 56 triệu phú đô la đang có mặt ở trên thế giới này. That's a lot of millionaires, but guess what? There's less Bitcoin than there are millionaires. In fact, if you were to take all the Bitcoin in the world and divide it evenly just amongst the millionaires, there's less than 1/3 of a Bitcoin for each one. Và rõ ràng luôn thì cái số lượng triệu phú đó có vẻ rất là nhiều, đúng không ạ? Và đúng thật sự là nó nhiều hơn cả tổng số lượng đồng Bitcoin đang có mặt ở trên thị trường ngày hôm nay. Nếu như mình lấy
số lượng đồng Bitcoin đang có mặt thị trường ngày hôm nay, ước tính mình chia đều cho tất cả những ông triệu phú đó, thì mỗi ông như vậy sẽ sở hữu khoảng chừng 0,3 đồng tiền Bitcoin. Now, this is so powerful because once you understand why I'm breaking this down, you'll understand why Bitcoin is the number one crypto. And you'll also start to understand the timing and then what you should look for in a cryptocurrency project. Thế thì rõ ràng luôn là khi tôi đã phân tích cái vấn đề này, chúng ta sẽ nhìn thấy luôn là chúng ta đang bước vào một giai đoạn còn rất mới, còn rất sơ khai của thị trường này, và cái tiềm năng của nó cũng còn rất là khổng lồ, rất là lớn, và chúng ta cần phải có những cái kiến thức để chúng ta có thể xác định được cái hướng đi và cách thức mà chúng ta sẽ làm với thị trường này trong giai đoạn này là như thế nào. And you'll also know why even when Bitcoin goes backwards in price, we're not freaking out, right? We're actually learning how to sell and catch that move when Bitcoin is going backwards. And then we're accumulating more because there is a limited supply. So the more you have, the better it will be long term. Even if you don't even have one full Bitcoin, you can buy $500 worth. Và cái chị biết mà rõ ràng luôn là vì chúng ta là khi thị trường đang đi hạ sâu, giảm sâu xuống, là cái cơ hội để chúng ta mua và trữ nhiều Bitcoin nữa. Bởi vì rõ ràng luôn, theo thống kê vừa rồi thì ai mà trữ được càng nhiều Bitcoin thì cái người đó sẽ có một cái tiềm năng rất lớn về cái tài sản trong tương lai. Và giả sử như là chúng ta không có tiền để mình mua toàn một đồng Bitcoin bây giờ là cả 50-60 ngàn, không sao hết. Mình có bao nhiêu mình mua bấy nhiêu tiền. Mình có 1 triệu đồng mình mua 1 triệu đồng, mình có 2 triệu đồng mình mua 2 triệu đồng, mình có bao nhiêu mình mua bấy nhiêu, thì cái số lượng tiền mình mua đó trong tương lai nó sẽ tăng trưởng lên. Okay, so then you can go to this website CoinGecko and you can look at the publicly traded companies around the world that are buying Bitcoin. Và chính vì vậy chúng tôi lên đây mình bên CoinGecko ha. CoinGecko là một cái trang thông tin, nó cũng tương tự như cái trang vừa rồi nhưng mà nó có một trụ sở khác và nó nằm ở bên khác, và nó thống kê chi tiết hơn. Ở đây nó thống kê được bao nhiêu công ty hiện nay đang sở hữu Bitcoin như là một dạng tài sản của họ. Okay, so this is really cool because you'll see that, remember I told you a third of a Bitcoin per millionaire in the world, but then you have companies that own thousands of Bitcoin. You have MicroStrategy, which owns 121,000 Bitcoin. Ở đây Just one company. Mình có là MicroStrategy, một công ty cũng rất là nổi tiếng ha, và nó đã sở hữu 121.044 đồng Bitcoin, chỉ mới một công ty thôi nha. Okay, so this is so cool, guys, because you can even see MicroStrategy paid 3.5 billion, but their value is almost 6 billion, meaning that they made over $2 billion in profit from buying Bitcoin. Và chị thấy mà cái vốn họ bỏ ra là họ bỏ ra hơn 3,5 tỷ để mà họ mua số lượng Bitcoin này, và ngày hôm nay cái giá trị của số vốn họ bỏ ra đã đạt gần 6 tỷ. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là họ chỉ mua thôi là họ đã lời 2 tỷ đô rồi. Okay, so this is so powerful, guys, because you now understand that the value of anything, whether it's a car, a watch, right, a currency, if there is a demand that is increasing, meaning a lot of people want it, but the supply is low, the value goes up. Rõ ràng luôn, mình thấy luôn là tất cả mọi cái thứ gì trên thế gian này, bất kỳ nó là vật thể gì, nó có thể là đồng hồ, nó có thể là cái siêu xe, nó có thể là bất kỳ một cái thứ gì đó, mà khi mà tất cả mọi người mong muốn sở hữu nó, nghĩa là mức độ cầu nó tăng lên, nhưng mà số lượng cung thị trường nó giới hạn, thì ngay lập tức giá trị của nó sẽ tăng trưởng. Right, and this is such a great example. When I look at gold, right, the price of gold hasn't really been moving. It's because they keep finding more gold, but gold is so valuable. And what makes Bitcoin similar to gold is that Bitcoin is valued around the world. In Vietnam, you can use Bitcoin, and in Vietnam, you can use gold. And you could use Bitcoin and gold anywhere in the world. So the thing that separates the two of them is the fact that Bitcoin is limited and gold is unlimited.
Một cái điều nữa thấy luôn là vàng, anh chị biết không, vàng là một cái thứ, một cái kim loại quý mà anh chị em nào ở Việt Nam đều biết rằng là ai cũng sở hữu vàng, và gần như cái vàng là cái thứ mà ai cũng cũng mong muốn sở hữu. Nhưng mà rõ ràng luôn, cái vàng nó quý như vậy đó, nhưng mà so ra thì cái độ quý hiếm của nó sẽ khác biệt rất nhiều so với Bitcoin. Bởi đó lý do tại sao mà giá vàng trong thời gian vừa qua di chuyển không có nhiều so với giá Bitcoin. Bởi vì sao ạ? Vàng hiếm thì hiếm thật, nhưng mà người ta có thể khai thác được, và cái số lượng của nó là không phải là số lượng giới hạn. Trong khi Bitcoin là một đồng tiền kỹ thuật số mà số lượng của nó là một dạng số lượng có giới hạn. Okay, so the key to understanding crypto and to really positioning yourself long term is understanding that over the next 10 years, mass adoption is going to take place with crypto, and Bitcoin will continue to be a powerhouse because there's not a lot of it. And the wise people understand this, and they're buying Bitcoin frequently. And even you, on whatever budget, can learn strategies to start getting more Bitcoin now, and you'll thank yourself in the future. Và chính như vậy các anh chị em bởi vì Bitcoin đóng một vai trò rất lớn và rất quan trọng trong toàn bộ cục diện của ngành đồng tiền kỹ thuật số trên toàn thế giới. Chính vì lẽ đó mà tất cả mọi người, những người họ hiểu về cái thông tin này, họ biết thông tin này, họ sẽ tích lũy Bitcoin. Cho dù là bao nhiêu cũng vậy, họ có là họ tích lũy, giống như họ mua vàng, có nhiều mua nhiều, có ít mua ít, không có thì mua chút chút, và tích lũy gì dần dần. Thì cái việc tích lũy Bitcoin của chúng ta đó, chắc chắn luôn trong tương lai các anh chị sẽ rất biết ơn bản thân mình, vì ngày hôm nay chúng ta đã tham gia vào Bitcoin và chúng ta đã tích lũy Bitcoin. Right? So education is the key. It's the key to really, figuring out what projects to get into, when to get into them, and when you're in profit, when it's a good time to maybe take a little bit out as well, because we are in the markets to make money. Và chính như vậy thì giáo dục các chị ạ, giáo dục là một cái điều rất là quan trọng, bởi vì đó, kiến thức là sức mạnh, mà chúng ta đang ở trong một cái thị trường mà đang rất cần có kiến thức để làm sao để chúng ta có thể có được lợi nhuận và có được những cái quyền lợi của riêng mình. Okay, so I'll get back to this. I want to show you guys the hyper growth of crypto, because look, we all know that crypto is exploding, crypto is moving fast, and now a lot of people are talking about it. But I want to show you exactly how fast it's really moving. Và chị biết mà Bitcoin bây giờ nó đang, crypto đồng tiền kỹ thuật số bây giờ nó đang phát triển rất là mạnh mẽ. Thế thì cho xem luôn nó phát triển mạnh mẽ, mạnh là mạnh như thế nào. Okay, so this is a chart of, it's called total, okay? And this is a chart that shows all the money that is in the cryptocurrency space. Đây là một cái biểu đồ phân tích cho thấy rằng số lượng tiền đã đổ vào cái ngành đồng tiền kỹ thuật số này trong suốt thời gian vừa qua. Okay, so if you see the green line, okay, I just moved it so you can see. If you see the green line, ở đây các anh chị thấy cái đường màu xanh này không ạ? Okay, the green line represents $1 trillion. Cái đường màu xanh này thể hiện là 1.000 tỷ đô la Mỹ. Now, the first Bitcoin transaction was in 2009. It was created in 2008, but the first transaction was 2009. Đồng tiền Bitcoin được hình thành vào khoảng chừng năm 2008, nhưng mà đến tận năm 2009 thì nó mới thực hiện cái giao dịch đầu tiên thành công. Okay, so that green line is when we hit a trillion, and you'll see that price finally hits a trillion in January of this year. So January 2021, which is 12 years from the first transaction. Bạn chị thấy không ạ? Từ lúc mà cái giao dịch đầu tiên xảy ra cho đến cái giai đoạn mà nó chạm vào cái mốc là 1.000 tỷ đô đầu tiên là khoảng chừng tháng 1 năm nay. Cái thấy rõ ràng luôn, thì đó là một khoảng thời gian là gì? 12 năm để cho cái trữ lượng tiền họ đổ vào trong đồng tiền số này nó chạm mức là 1.000 đô la Mỹ. 1.000 tỷ đô la Mỹ. Okay. So yeah, thanks, Vance. I didn't know you were doing, my bad. So this is so powerful because it took 12 years to hit 1 trillion. But you guys can see right here, I'm going to draw a line for when it hit 2 trillion.
Thế thì mà tốn 12 năm để số lượng tiền này nó lên có mức độ là 1.000 tỷ đô la Mỹ đổ vào trong thị trường đồng tiền kỹ thuật số, và cái đường màu xanh tiếp theo tôi muốn cho chị thấy là 2.000 tỷ đô la Mỹ. Ok. Okay. Hold on. Excuse me. All right. So here's what's crazy about this. If you look here, it took us 12 years to get to 1 trillion, and it took us, what is that? 12 weeks to get to 2 trillion. That is so powerful if you really stop and think about it. Các anh chị thấy không ạ? Là rõ ràng luôn, tốn 12 năm để chúng ta có thể tích lũy cái số lượng vốn hóa thị trường này lên mức độ là 1.000 tỷ, và chỉ tốn có khoảng chừng là 12 tuần để cái mức độ từ 1.000 tỷ đó nó tích lũy lên thành 2.000 tỷ. Okay, guys, what took 12 years to do, we did in 12 weeks in this year of 2021. And guess what? The market actually came up in November and touched 3 trillion, which means we literally went from 1 trillion to 3 trillion this year alone. Và tháng 11 năm nay thì con số vốn hóa đã đạt lên khoảng chừng là 3.000 tỷ. Có nghĩa là chỉ riêng trong năm 2021 thì chúng ta đã đạt được con số là từ 1.000 tỷ lên 2.000 tỷ rồi 3.000 tỷ đô la Mỹ. Okay, guys, this is the time to get involved in crypto, to get educated with crypto, and to really put yourself in a community with people that are focused on crypto as well. Và chính vì vậy thì chúng ta thấy rõ luôn là năm nay là một cái thời điểm mà rất thuận lợi để chúng ta có thể nghiên cứu về thị trường, học hỏi về thị trường, để chúng ta có thể tham gia vào thị trường và cũng như đầu tư vào trong thị trường crypto này. Because 3 trillion is the start. Imagine where we will be in just the next year alone, let alone 3 to 5 years down the road. If you position yourself now in 2025, 2030, your life could be completely different. And that's the mindset that I had in 2016 when I decided to get started, 2015, when I decided to really get immersed in the crypto space. Và chính vì vậy nếu chúng ta cần làm gì? Việc chúng ta cần làm là hãy tập trung một cách cao độ, nghiên cứu một cách nghiêm túc, học hỏi một cách nghiêm túc, để trong vòng thời gian là 5 năm tới đến 3 năm tới chúng ta sẽ có một lượng kiến thức đủ để chúng ta có thể phát triển thành công. Giống như bản thân tôi cũng đã bắt đầu học về cái phương tiện này trong khoảng chừng 6 năm vừa rồi. So guys, literally 2 months ago, I got in touch with two amazing people out of Vietnam, and they had a vision to bring the best cryptocurrency education in the world to the Vietnamese community. Các chị biết khoảng 2 tháng trước tôi đã gặp hai người rất là tuyệt vời, và họ là người Việt Nam, và họ mong muốn rằng sẽ mang học viện tài chính quốc tế này, một học viện dạy rất nhiều thông tin tuyệt vời về tài chính vào cho thị trường người Việt Nam để có thể cung cấp và bổ sung thêm nhiều kiến thức hơn nữa cho tất cả chúng ta. Okay, and literally about 5 weeks later, like we literally started this less than 2 months ago, we have hundreds of people in the Vietnamese community learning about crypto together, and we're just getting started. Và chị biết mà chỉ mới khoảng thời gian là vài tuần vừa rồi, 2-3 tuần vừa rồi thì cái công việc bắt đầu mới hình thành, và đến ngày hôm nay chúng ta đã có một lực lượng những sinh viên, những học viên ở Việt Nam đã lên đến hơn 100 người đang tham dự trong buổi họp của chúng ta ngày hôm nay, và có những buổi họp con số nó còn cao hơn như vậy. Now we had one obstacle, and it was that yes, the platform that we use has like 20 of the best crypto educators in the world, but everything was in English. Và một cái điều nữa điều rất là tuyệt vời của chúng ta đó chính là trong cái nền tảng học viện của chúng ta có 20 nhà giáo dục, nhà huấn luyện rất là giỏi, rất là tuyệt vời, và họ đang dạy cho chúng ta những cái kiến thức rất là tuyệt vời. Nhưng có một cái điều nữa đó chính là tất cả những cái điều dạy dỗ, những cái kiến thức đó đều bằng tiếng Anh hết. And we have been working to bring some of the best translators in the world to the table, and today is very special.
Anh chị biết không ạ? Và chúng tôi đã mời gọi được những cái người thông dịch viên rất là giỏi, và họ là những người có kinh nghiệm và có cái tên tuổi trong ngành, họ đã tham gia vào để mà họ hỗ trợ dịch thuật cho chúng ta trong những cái buổi học trực tiếp đó, và ngày hôm nay là một ngày rất là đặc biệt. Because we officially started the Vietnamese translation of the best educators in the world. Guys, this is such a big deal. And so for all of you on the call today, seeing, this information for the first time, just understand the position you are in is revolutionary, and you're here before the big momentum begins. Và các anh chị biết mà hôm nay đánh dấu một cái ngày lịch sử của học viện chúng ta, bởi vì ngày hôm nay là cái ngày đầu tiên, bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay chúng ta đã có những cái buổi go live đã được trực tiếp dịch thuật ra tiếng Việt, và đã có rất nhiều anh chị em đã theo lên đó và học trong ngày hôm nay. Ngày hôm nay chúng ta đã có 4 buổi, đánh dấu một cái mức độ mang chất lịch sử ở trong cái học viện của chúng ta ngày hôm nay, khi chúng ta là những người tiên phong đưa cái kiến thức tuyệt vời này cho những người Việt Nam.